Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Hôm nay chúng ta sẽ review một trong những cái mà đối với dân văn phòng chúng ta rất hay sử dụng, đó chính là những chiếc ca trích hay còn gọi là hộp mực. Rồi đây, mình có một cái chiếc máy in, hay thuật tiếng Anh người ta gọi là printer các bạn, máy in các bạn. Cái này thì nói chung là máy in hiện nay thì nó cũng đã rất là phổ biến với không chỉ là văn phòng mà nói chung là hộ gia đình thì nhiều người cũng đã được sử dụng máy in rồi. Rồi, mình sẽ nói qua một chút về cái ca trích này. Tên đúng của nó sẽ là laser toner ca trích, mà rất nhiều người họ đó là hộp mực. Nó là hộp mực nha anh em. Đây, hộp mực là như thế nào? Ví dụ một chiếc máy in như này, mình có một cái máy in Canon NBP 1210 ở đây. Thì hộp mực nó là cái này. Các bạn mở máy in ra này, các bạn sẽ thấy nó có một cái cục như này. Đây, cái này gọi là ca trích các bạn. Tí nữa mình sẽ nói bên trong ca trích này nó sẽ có những cái gì. Cái này thì mình có một cái hộp mực dành cho cái máy 1210 này, của hãng là Star Ink. Cái mực này gọi là mực giá rẻ thôi anh em ạ, không phải mực xịn nhá. Cái mực mà nếu mà anh em mua, ví dụ các em mua máy in của Canon, thì nếu mà các bạn mua cái ca trích của Canon, của chính hãng luôn, Canon bán này, thì nó đắt gần bằng một nửa máy. Ví dụ như một cái máy in giá 2,7 triệu chẳng hạn, thì nhiều khi cái ca trích mà anh em mua của chính hãng nó sẽ rơi vào khoảng 1,5 triệu đó. Nhưng mà hiện nay thì có rất nhiều cái ca trích người ta gọi là ca trích tương thích, tức là nó vẫn có thể lắp được cho nhiều các loại máy, thì giá thành của nó rất là rẻ. Ví dụ như một cái ca trích này mình mua có khoảng 200.000 thôi. Nó của hãng là Star Ink Premium. Và vì sao nó lại là ca trích tương thích? Tại vì cái ca trích này nó sẽ lắp được cho nhiều dòng máy, không chỉ của Canon mà có thể lắp được cho các dòng máy của HP cũng được. Ở đây, ví dụ anh em sẽ thấy một cái mã ca trích là CBT C17115A hay là Q2624A EP25. Cái này thì tức là như nào? Tức là ví dụ như là nếu ca trích của hãng Canon thì nó sẽ là cái mã là EP25. Còn nếu các anh em sử dụng một cái máy của HP chẳng hạn thì nó sẽ là ca trích 15A hoặc là ca trích 24A đó. Và nó sẽ tương thích được với các dòng máy Laser Z 1000, 1005 này, 1150, 1220, 1120. Cái này là những dòng máy của HP. Còn Canon thì nó có mã là LPP 1210, 3003 này, 3310 này. Cái ca trích EP25 này thì nó được một cái rất nhiều người họ thích sử dụng, mà ngay như các hãng họ vẫn, cái ca trích này rất hay dùng. Tại vì sao? Tại vì nó là một cái ca trích mà nó có cái hộp tiếp mực toner của nó rất là to, và cái toner to thì nó dẫn đến là chúng ta sẽ in được nhiều hơn đó. Giờ mình sẽ review qua một chút về cái hộp ca trích này. Đây là những cái mã mà mình có thể sử dụng được. Một cái hộp này nó sẽ như thế nào? Đây, ở đây thì nó sẽ có một cái gân này. Các bạn sẽ bóc cái này ra là chúng ta có thể mở hộp được. Nó là Star Ink Premium Laser Toner Cartridge này. Ở đây sẽ có một số các công nghệ của nó, như là công nghệ ISO, công nghệ RO, nhiều công nghệ lắm các bạn ạ. 100% đã được kiểm tra này. Có cả mã vạch các thứ này. Mặt dưới thì có xem nào, có một số cách hướng dẫn lắp đặt này. Mình sẽ hướng dẫn anh em lắp đặt luôn. Và cái thông số về bảo quản cái laser này, Laser Toner Cartridge. Rồi, bây giờ mình sẽ mở hộp cái này ra nhá. Chúng ta sẽ bóc seal này đó. Rồi, như vậy là mở ra bên trong. Bên trong cái cartridge này chúng ta sẽ có một cái tờ hướng dẫn cách lắp đặt, nó gọi là user guide, có cả tiếng Anh và chủ yếu là tiếng Anh thôi anh em. Ở dưới đây là tiếng Nga này. Và bên trong ruột của em ca trích này chúng ta sẽ có là một cái, hầu hết các ca trích họ sẽ đều gói theo một cái cách như này. Ở ngoài nó sẽ có một cái túi xốp bóng khí. Cái túi này nó giúp chống va đập đó. Bên trong chúng ta sẽ có một cái túi bọc màu đen. Túi này được hàn kín các bạn. Đã được hàn kín luôn này. Ui dồi, rách. Rồi, cái này ca trích giá rẻ này anh em nhìn này, nó hở luôn này. Ui dồi, cái này không khí lọt vào thì chắc là. Bây giờ mình sẽ cắt ra nhé. Rồi mình sẽ cắt cái ca trích này ra.
Rồi, đây là cái ca trích của chúng ta. Vậy bên trong này nó có một gói hút ẩm anh em ạ. Gói hút ẩm này thì nó sẽ dính luôn với một cái, nếu trong thuật ngữ anh em mà in hay gọi là cái siêu. Cái siêu này nó chính là cái niêm phong, cái trục từ. Cái trục từ tức là cái trục mà nó sẽ, ở đây nó sẽ có một cái bên khoang này là khoang mực này. Anh em đổ mực thì chúng ta tiếp mực chúng ta đổ vào đây. Và nó sẽ có một cái trục từ ở đây. Cái trục từ này nó là cái trục mà nó có từ tính, nó sẽ hút cái bột mực ở đây. Và đây, trong cá trích chúng ta sẽ có một cái màu xanh xanh này. Cái này chính là drum hay còn gọi là trống anh em. Đó là cái trống. Và nếu chúng ta dùng, chúng ta sẽ rút cái này ra này. Đó, cái này nó chính là cái niêm phong trục từ. Và chúng ta sẽ rút bằng siêu ra. Đó. Đây cái cá trích này nó sẽ ghi là 15A này, 13A. Đấy cái mã của nó đây anh em. AG cái gì. Mà thực ra cái cá trích này rẻ tiền nên những cái này các bạn nhìn xem này. Cái dáng của nó nhìn cũng rất là ảo nhá. Chính hãng thì họ dán rất là đẹp luôn. Mình sẽ nói qua một chút về bên trong một cái chiếc cá trích thì nó sẽ có những cái gì. Đây, cả cái này người ta sẽ gọi là một hộp mực. Đó. Ngoài ra thì ngoài anh em về làm kỹ thuật máy in thì sẽ có một cái hộp mực nữa, người ta hay gọi là lọ mực. Tức là cái lọ mực nó sẽ như là một cái hộp mà sẽ như một cái hộp như này. Đây là mình lấy hộp chè nhá. Và trên này nó sẽ là những cái bột mực. Khi anh em đổ mực thì anh em sẽ tháo hết những cái này ra này, tháo những cái bảo hành này ra này. Và chúng ta sẽ nạp mực vào đây. Nó là gọi là nghề đổ mực ấy. Và một cái chiếc cá trích thì nó sẽ cấu tạo, nó sẽ có là trống này, trục từ này, lưỡi gạt này. Đấy, và các cái khoang nhựa này, các con ốc lò xo, tiết điểm, tiếp mát, các loại trục. Đó, trục mực thải, lưỡi gạt mực thải, trục cao su. Đấy, nó có một số các cái linh kiện này thôi. Đó, và các cái cá. Một số loại mực cá trích thì nếu anh em sử dụng các máy đa năng thì nó sẽ có thêm một con chip mực. Con chip mực này thì nó sẽ có tác dụng là counter, tức là nó đếm bản ghi. Một số dòng máy thì nó chỉ giới hạn là chúng ta in được khoảng 1000 bản in là tự động cái chip đấy sẽ không in được nữa. Và nếu muốn in tiếp thì anh em sẽ phải bóc cái con chip đó đi, nhổ đi hoặc là thay con chip khác vào. Đó, một số hãng họ làm những cái gọi là thủ thuật để có thể là bán được nhiều giá trị hơn. Nhưng mà cái dòng này thì nó không có chip mực. Giờ mình sẽ lắp vào nhá. Trước hết là chúng ta sẽ rút siêu này. Đó, là sẽ mất zin em này luôn. Rồi, giờ mình sẽ lắp vào đây in thử nhá. Đây là cái cá trích cũ của máy này. Nó khá là nặng em ạ. Giờ mình sẽ lắp vào. Cách lắp thì đơn giản thôi. Đấy, anh em cầm nó có cái này. Có 4 cái này, chúng ta cho ngón tay vào này. Nó sẽ có chiều lắp này. Đấy, những cái mặt này nó sẽ ngửa lên này. Anh em nó sẽ có những cái gá này, nó ăn vào hai cái trục này. Đấy, chúng ta lắp vào. Một số người không biết lắp cá trích. Đó. Đấy, anh lắp cảm giác là mình thọt cái vào. Xong. Giờ mình sẽ in thử nhá. Rồi để in thì các bạn chỉ cần cấp nguồn điện vào đây. Và chúng ta sẽ cắm cáp vào thôi. Có giấy vào này. Rồi, ở đây mình sẽ thử cho anh em nhé. Đây, rồi và in này. Và in test xem cái trích như thế nào. Rồi, sẽ in thử cho anh em. Anh em vào phần bài in này. Print property này. Có phần in test này. Nó kéo giấy này. Rồi, cái trích mới bản in nó sẽ rất là đẹp luôn anh em. Đó, mới tinh mà. Test này. Rồi mình sẽ in thử nhá. Chọn bài in này. Các bạn sẽ phải burn này. Mình sẽ chọn khổ giấy là A4 này. Rồi. Thì là A4 này. Rồi chúng ta sẽ in thử nhá. Nhớ là khi anh em in anh em phải chọn khổ giấy nhé. Rồi.
Rồi, có một chữ test thôi. Nói chung là ok anh em ạ. Giấy không bị vệt đen việc gì thì được. Cái chất lượng của cái ca trích này mình thấy cũng được, giá thành rẻ. Nếu mà so với việc mà mua một cái ca trích tầm 1 triệu với việc sử dụng với ca trích giá rẻ như này thì được. Tuy nhiên mình cũng có những nhận xét về cái ca trích này. Thứ nhất là cái phần để này anh em xem này, nó dán những cái băng dính nhìn nó khá là lem luôn, nhưng mà cái này như kiểu ca trích họ cũng có tem bảo hành này, warranty. Cái trục này là trục để chống tháo. Nếu mà anh em tháo đầu bực thì anh em sẽ phải tháo những ốc này ra, bửa này ra, và chúng ta nó sẽ có một cái dòng này như nó có một cái phễu. Các bạn chỉ cần bỏ cái đấy ra, chúng ta nằm mực vào và đổ cái mực thải ở trong cái khoang mực thải đi. Chống thì cũng ok đấy, không sao đâu. Chống xước thì anh em in sẽ có bị những cái vệt nhé các anh. Nó sẽ, nếu mà chống xước sẽ in những cái vệt đen. Đó. Ok, cũng in được. Rồi. Như vậy trong video ngày hôm nay thì mình đã review về cái em ca trích Star Ink. Cái này không biết là hãng mã gì, EP25 hoặc là ca trích 15A đối với dòng của HP. Theo mình đánh giá thì đây là một ca trích giá rẻ và cái hộp của nó rất là đẹp, được cái hộp nó rất là đẹp. Còn ca trích thì nói chung là cái chất lượng với lâu về dài có lẽ là chúng ta sẽ phải dùng một quá trình chúng ta in thử lâu dài chúng ta mới test đánh giá được. Nhưng mà ở đây, ở cái bản in này mình thấy nó cũng khá là ok, không có vệt, không có bị gì cả. Hơi đen đen một chút đây này. Rồi, tất cả các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay vì nghĩa các bạn nhớ like, subscribe để ủng hộ kênh mình chờ đón các video tiếp theo.